Ẩn đằng sau một hành động phản dân, chào các bạn, sau đây Tó Công Nố Com xin đọc bài của Facebook Cơ Đỗ Ngà, cứ chiều lòng quan thầy thằng lồn Trung Cộng đã, rồi mọi việc xử lý dâng đen sau. Đó là nguyên tắc tồn tại của Đảng Cộng sản từ thời những ngày mới cướp chính quyền cho đến nay, có nguyên nhân sâu xa nào đấy mới đưa chính quyền Cộng sản đến hành động quái gở. Ngược đời như thế chứ. Không ai muốn trái ý dân, trừ khi có một áp lực ẩn giấu nào đấy ép chính quyền Cộng sản ve chó còn mạnh hơn cả ý dân. Dùng nhân dân như công cụ là một suy nghĩ đã hẳn sâu trong tư tưởng của những người Cộng sản, dân càng ngu muội, Cộng sản càng mừng. Vì khi đó họ đã giảng biến 100 triệu dân thành công cụ để triển khai ý đồ của con thầy, nhưng khổ nỗi, nhân dân không phải là thanh gươm hay khẩu súng. Mà nhân dân là một khối người có nhận thức thay đổi theo thời gian, nên càng ngày Cộng sản ve chó càng khó gò ép một khối 100 triệu người để trở thành công cụ cho họ được. Giờ đây, chính quyền làm điều phản dân sẽ không được tung hô nữa, mà họ bắt đầu bị phản đối. Với một nhà nữa vì dân, thì họ nghe dân, và thay đổi cách ứng xử với ngoại bang, còn đảng ve chó thì ngược lại. Nghe ngoại bang rồi tìm cách ứng xử với dân sau, và đó cũng sự khác nhau trong cách ứng xử của một nhà nước độc lập và một nhà nước nô lệ, tại Hà Nội. Đại sứ quán Trung Quốc như là một đơn vị giám sát của Bắc Kinh ở Việt Nam để xem chính quyền Việt Nam làm gì. Triển khai chỉ thị như thế nào? Tại Sài Gòn cũng có lãnh sứ quán Trung Quốc sẽ giám sát Nguyễn Thiện Nhân làm gì? Triển khai chỉ thị của Thiên Triều như thế nào? Tùy thuộc vào sự vâng lệnh Thiên Triều mà sinh mạng chính trị của Nguyễn Thiện Nhân sẽ thế ấy. Đứng trước đòi hỏi người dân và sự giám sát tình hình trị dân Việt của Trung Cộng, chính quyền đảng ve chó buộc phải chọn cách làm phật lòng một bên, họ đã chọn đè ép dân để được lòng bên kia. Nửa cuối năm 2018 Sài Gòn lùm xùm vụ Thủ Thiêm làm dân phản đối mạnh, BOT làm dư luận bức xúc, vườn rau Lộc Hưng làm dân căm phẫn. Cộng thêm vào đó là xã hội chủ nghĩa súc vật Venezuela sắp sụp đổ, sợ nỗi phẫn uất kết hợp cảm hứng từ Venezuela làm dân xuống đường. Chính quyền Cộng sản ve chó thấy lo ngại nên nhân sự kiện ngày 17 tháng 2 năm 2019 họ xả van cho báo chí nói về chiến tranh biên giới. Nhưng họ chỉ xả để giảm áp tránh bùng nổ rồi đóng van chứ không xả hết áp. Cộng sản thấy hành động xả van cũng cần. Nhưng họ lại sợ cái tằng hắng nhắc nhở từ hai đơn vị giám sát của thằng lồn Trung Cộng đang đặt Hà Nội và Sài Gòn, thế là họ buộc phải trở về quỹ đạo, vâng lệnh quan thầy và xử lý nhân dân mình. Trên truyền hình, VTV cho làm phóng sự về ngày này nhưng không dám nói tên quân thủ, đấy là một hình thức tự kiểm duyệt để chứng minh sự ngoan hiển của mình với Thiên Triều, tại Sài Gòn. Nguyễn Thiện Nhân cho cẩu lư hương dưới chân tượng Đức Thánh Trần ở bến Bạch Đằng nhằm ngăn cản người dân tưởng nhớ những anh hùng đã hy sinh vì Tổ quốc 40 năm về trước. Là cũng vì mục đích đó tới mục đích chứng minh sự thuần phục, việc tung mấy thằng chí nô lên nói lời bảo vệ hành động cẩu lư hương. Và bắt một con mụ bí thư quận lên mặt báo lý sự cùn để chịu đúa dịu dư luận, thì đó cũng chỉ là cách chống chế cho một hành động phản dân mà Đảng Cộng sản buộc phải làm mà thôi. Kẻ chịu trách nhiệm trước Hà Nội và lãnh sứ quán Trung Quốc phải dẹp sự tưởng nhớ của người dân Sài Gòn chính là Nguyễn Thiện Nhân chứ không phải con mụ bí thư quận kia. Khi chính quyền Cộng sản ve chó sẵn sàng đạp lên cả 100 triệu dân để thi hành mệnh lệnh Bắc Kinh là một sự thật nhãn tiền, thì điều đó cũng có nghĩa là Cộng sản ve chó đã trao quyền điều khiển đất nước này về tay thằng lồn Trung Cộng rồi, chúng ta thấy rõ. Trong trường hợp này đảng ve chó không có quyền làm khác chứ không phải họ quyết định, nước Việt đang trong tình thế như vậy đó. Mất rồi chứ không phải Cộng sản ve chó có quyền lựa chọn nhưng chọn cách phản dân như mọi người nghĩ. Vừa rồi Việt Nam nghỉ EU đã đọc bài viết của blogger Đỗ Ngà. Đừng quên nhấn like và chia sẻ nhé.